7 bài học tuyệt vời từ sách Xuất Hành. Tiêu đề Xuất Hành xuất phát từ một từ Hy Lạp có nghĩa là ra đi. Và cuốn sách này nói về cách mà Thiên Chúa giải thoát dân tộc Israel khỏi cảnh nô lệ bên Ai Cập. Chúa là Thiên Chúa duy nhất, và khi Chúa quyết định làm một điều gì đó, không ai có thể ngăn cản được Ngài. Sau đây là 7 bài học hữu ích được rút ra từ sách Xuất Hành. Bài học thứ nhất, Thiên Chúa không bao giờ quên chúng ta. Chúa biết dân của mình đang đau khổ, và Ngài đã đáp ứng lời kêu cứu của họ. Trên thực tế, Ngài đã biết trước sự kiện này cả 500 năm khi Ngài nói với Abraham rằng con cháu của ngươi sẽ trở thành đối tượng thù hận của người Ai Cập, và Ngài hứa sẽ giải phóng họ khi thời giờ tới. Chúa không luôn trả lời chúng ta vào lúc chúng ta kêu cứu. Đôi khi chúng ta phải chịu đựng nỗi đau hoặc thử thách để củng cố đức tin và xây dựng nhân cách. Khi bạn cảm thấy rằng Chúa đã quên bạn, hãy nhớ rằng Ngài không làm những việc theo lịch trình của chúng ta sắp đặt. Nhưng Chúa đang kiểm soát mọi sự, và Ngài sẽ giải quyết khi thời giờ tới. Bài học thứ hai, Chúa không bao giờ thất vọng. Thiên Chúa đã không từ bỏ Mô-xê mặc dù ông đã nhiều lần phạm lỗi. Sau khi Mô-xê trải qua một hành trình sa mạc, Thiên Chúa nói với ông rằng ông vẫn là người tiếp tục dẫn dắt người Do Thái. Rất nhiều lần chúng ta đã mất lòng Chúa. Đôi khi những người chung quanh chúng ta không dễ dàng bỏ qua cho những lầm lỗi của chúng ta đã làm. Nhưng hãy nhớ rằng Thiên Chúa không bao giờ từ bỏ chúng ta. Nếu chúng ta để Ngài dẫn dắt, Chúa sẽ chấp nhận chúng ta và đưa chúng ta trở lại đúng hướng như Chúa đã làm với Phêrô, một kẻ chối Chúa, và với Phao-lô, một kẻ bách hại đạo. Bài học thứ ba, Chúa biết bạn là ai. Mô-xê cảm thấy thất vọng đến thế nào khi Chúa yêu cầu ông trở lại gặp Pharaoh một lần nữa. Ông đau khổ vì ông đã từng nhiều lần thất bại khi đối mặt với Pharaoh, và thậm chí thất vọng về chính những người đồng hương của mình. Vì vậy, ông đã liệt kê hàng loạt lý do để thoái thác trách nhiệm. Nhưng Chúa biết rõ ông là ai. Nhiều lần chúng ta cũng đưa ra hàng loạt lý do để thoái thác, rằng tôi không có nhiều tài năng, rằng tôi không phải là người có ảnh hưởng, và làm sao tôi có thể làm được điều đó. Đó là những cái cớ để chúng ta biện minh cho sự bất tuân phục. Bài học số 4, Chúa muốn chúng ta buông bỏ. Cây gậy mà ông Mô-xê cầm trong tay là một công cụ quan trọng của người chăn cừu. Đó là một phần thiết yếu trong cuộc sống hàng ngày của ông, và dường như nó chẳng có gì đặc biệt. Nhưng khi Chúa bảo ông Mô-xê buông cây gậy quen thuộc ấy ra, ông đã thực hiện được những phép lạ phi thường với cây gậy tầm thường ấy. Đôi khi Chúa yêu cầu chúng ta buông bỏ những thứ quen thuộc, thoải mái, dễ dãi, để Ngài có thể làm điều gì đó đặc biệt đối với chúng ta. Nhưng điều gì quen thuộc với chúng ta nhất? Có lẽ đó là gia đình, công việc hoặc một tài năng đặc biệt nào đó. Hãy trao lại cho Chúa những gì quen thuộc của bạn, và bạn sẽ ngạc nhiên về những gì Chúa sẽ thực hiện cho bạn như Chúa đã làm cho Mô-xê. Bài học số 5, Chúa là Thiên Chúa duy nhất. Chúa đáp lại những lời kêu trách của ông Mô-xê bằng cách thúc đẩy ông phải hành động. Nhưng khi Mô-xê nói với dân Chúa thì họ không chịu tin, vì họ không thấy Thiên Chúa. Họ chỉ nhìn thấy khối lượng công việc hàng ngày và sự áp bức càng gia tăng. Tinh thần mệt mỏi đã bóp nghẹt niềm tin của họ vào Thiên Chúa. Thật khó để có thể giữ vững niềm tin khi cuộc sống phải trải qua trăm ngàn cay đắng, khốn khó và thất bại. Chúng ta mất kiên nhẫn vì chúng ta muốn thấy lời cầu nguyện của chúng ta phải được đáp ứng ngay lập tức, giống như Chúa là một tên nô lệ của chúng ta. Chúng ta muốn gì thì Ngài phải cung cấp thứ đó ngay và luôn. Đừng quên rằng thời gian của Thiên Chúa là hoàn hảo, nhưng Ngài chỉ đáp lời của chúng ta đúng thời điểm. Bài học số 6, Chúa không làm cho ai ra cứng lòng. Xuyên suốt Kinh Thánh chúng ta học được rằng mỗi chúng ta có một tự do để lựa chọn. Chúng ta có thể vâng phục hay bất tuân. Thoạt nhìn Xuất Hành chương 7, khi Chúa làm cho lòng Pharaoh ra chai đán, đến nỗi Chúa đã phải giáng 10 tai họa xuống Ai Cập. Ai cũng nghĩ rằng chính Chúa đã làm cho vua Pharaoh chai đán. Không phải thế. Chúa cho chúng ta sự tự do đưa ra quyết định của riêng mình. Khi một người chọn liên tục không vâng lời Thiên Chúa, anh ta tự làm cho mình ra chai đá. Anh ta đã lựa chọn quay lưng lại với Chúa, và lương tâm anh ta trở nên biếc lác. Vua Pharaoh đã có sẵn một thái độ cao ngạo và chai đá. Chúa không khiến ông ta có thái độ này.
Nhưng Chúa biết ông sẽ không dễ dàng để cho người Do Thái ra đi, nên Ngài đã sử dụng tình huống này để cho cả người Do Thái và người Ai Cập biết rằng Ngài là Thiên Chúa duy nhất. Bài học số 7. Chúa biết đường nào tốt nhất. Con đường ngắn nhất từ Ai Cập đến Canaan là một con đường đầy cát trong sa mạc. Người Israel có thể thực hiện chuyến đi trong 2 tuần bằng cách đi theo con đường tắt này. Nhưng Chúa đã không dẫn họ đi trên con đường ngắn nhất. Ngài đưa họ vào một hành trình dài hơn 40 năm để thanh luyện họ. Thiên Chúa không phải lúc nào cũng hành động theo cách có vẻ dễ dàng nhất đối với chúng ta. Nhiều lần con đường Chúa dẫn chúng ta đi không phải là con đường ngắn nhất, thoải mái nhất hay thuận tiện nhất. Chúa thích vẽ đường thẳng bằng những nét cong. Trái lại, chúng ta viết cong trên những đường thẳng. Thiên Chúa nhìn vào chuyến đi từ một quan điểm vĩnh cửu. Ngài biết chúng ta ở đâu hôm qua, hôm nay ở đâu và ngày mai sẽ đi về đâu. Ngài thực sự là người dẫn đường duy nhất của mỗi chúng ta. Kết luận, sách Xuất Hành bắt đầu với người Do Thái làm nô lệ bên Ai Cập, nhưng nó kết thúc với Israel là một dân tộc tự do, theo Chúa đến vùng đất mà Chúa đã hứa với cha ông họ. Gặp gỡ với Thiên Chúa là một kinh nghiệm thay đổi cuộc sống. Mọi thứ trong cuộc sống của chúng ta đều thay đổi khi chúng ta đối diện với Thiên Chúa qua đời sống đức tin.